Bài thơ Tình Bạn. Hôm nay đến lớp thấy vắng thỏ nâu, các bạn hỏi nhau thỏ đi đâu thế. Gấu liền nói khẽ, thỏ bị ốm rồi, này các bạn ơi đi thăm thỏ nhé. Gấu tôi mua khế, khế ngọt lại thanh, mèo tôi mua chanh, đánh đường mát ngọt. Hươu mua sữa bột, nai sữa đậu nành, chúc bạn khỏe nhanh, cùng nhau đến lớp, học tập thật tốt, xứng đáng cháu ngoan, trò giỏi đoàn kết, thắm tình bè bạn.